Liên quan đến vụ bắt cóc Trịnh Xuân Thanh, Bộ Ngoại giao Việt Nam ngày 17 tháng 5 lên tiếng nói Việt Nam đang tiếp tục trao đổi chặt chẽ với phía Đức và luôn coi trọng và mong muốn phát triển quan hệ đối tác chiến lược với Đức. Phát biểu của người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng được đưa ra trong buổi họp báo hôm 17 tháng 5, một ngày sau khi truyền thông Slovakia đưa tin rằng cơ quan ngoại giao của Việt Nam ở nước này giữ im lặng trước danh sách hàng loạt câu hỏi mà Bộ Ngoại giao Slovakia gửi đến liên quan đến vụ bắt cóc. Báo chí Việt Nam cho biết tại cuộc họp báo chiều ngày 17 tháng 5, khi được hỏi về phản ứng của Việt Nam đối với trường hợp Nguyễn Hải Long, người bị xem là một mật vụ của Việt Nam đang bị xét xử tại Đức trong vụ bắt cóc Trịnh Xuân Thanh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam khẳng định công việc liên quan đến bảo hộ công dân sẽ được tiến hành đúng quy định của pháp luật. Theo báo Người Lao động. Đối với yêu cầu cập nhật thông tin về vụ này, phát ngôn viên Lê Thị Thu Hằng nói, chúng tôi đã phát biểu nhiều lần. Hiện Việt Nam đang tiếp tục trao đổi chặt chẽ với phía Đức. Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn phát triển quan hệ đối tác chiến lược với Đức vì lợi ích của nhân dân hai nước. Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam, bị Hà Nội truy nã, đã bất ngờ biến mất khỏi Đức vào cuối tháng 7 năm ngoái, trong lúc đang xin tị nạn ở nước này. Chính phủ Đức nói Việt Nam đã bắt cóc ông Thanh tại một công viên ở Berlin. Ông Thanh xuất hiện trở lại vào ngày 3 tháng 8 trong các bản tin trên truyền hình Việt Nam, nói rằng ông này tự ra đầu thú. Hiện chính phủ Đức đang tiến hành xét xử những người liên quan đến vụ bắt cóc, trong đó có Nguyễn Hải Long, người bị cáo buộc là gián điệp đã thuê chiếc xe để sử dụng trong vụ bắt cóc này. Ngoài ra, chính phủ Slovakia cũng bị truy trách nhiệm khi đã cho Bộ trưởng Công an Tô Lâm và các quan chức Việt Nam mượn một chiếc máy bay để phục vụ cho công việc. Nhưng truyền thông Đức nói có thể Việt Nam đã sử dụng chiếc máy bay này để vận chuyển Trịnh Xuân Thanh. Một ngày trước khi người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam lên tiếng về vụ này, tờ Slovak Spectator cho biết Bộ Ngoại giao Slovakia đã gửi các câu hỏi về vụ bắt cóc này cho Đại sứ Dương Trọng Minh, nhưng mãi cho đến ngày 16 tháng 5 vẫn chưa nhận được câu trả lời. Chúng tôi sẽ không bỏ qua chuyện này mà không có một câu trả lời nào. Tờ báo của Slovakia dẫn lời Bộ trưởng Ngoại giao Miroslav Lajčák nói, đồng thời cho biết thêm rằng Slovakia đã cảnh báo Đại sứ Việt Nam rằng họ đã chờ đợi đủ rồi và vấn đề quá nghiêm trọng để mà kéo dài nữa. Các giới chức Việt Nam bị cáo buộc đã sử dụng máy bay mượn của Slovakia để thực hiện 2 chuyến bay. Đầu tiên là bay từ Prague đến Bratislava. Sau khi có cuộc họp với các đại diện người Slovakia, Việt Nam tiếp tục dùng máy bay này bay từ Bratislava tới thủ đô Moscow của Nga. Theo truyền thông Đức, chiếc xe bị cáo buộc bắt cóc Trịnh Xuân Thanh đã đậu ngay trước khách sạn Burik của chính phủ Slovakia trong khoảng thời điểm diễn ra cuộc họp giữa hai bên. Hôm 3 tháng 5, đích thân Thủ tướng Đức Angela Merkel lên tiếng yêu cầu Slovakia cung cấp thông tin về sự can dự của nước này trong vụ bắt cóc Trịnh Xuân Thanh. Bà nhấn mạnh rằng vụ này đã gây ảnh hưởng nặng nề đến mối quan hệ Đức-Việt. Cho tới nay, Slovakia chỉ phủ nhận đã giúp Việt Nam trong vụ bắt cóc và không có bằng chứng cho thấy ông Thanh có mặt trên máy bay. Sau khi cho biết đã triệu hồi Đại sứ Việt Nam tới để truyền đạt các chất vấn và quan ngại về vụ việc, Bộ Ngoại giao nước này nói, nếu những cáo buộc này được xác nhận, chúng tôi sẽ xem đó là một vụ việc nghiêm trọng với một tác động tiêu cực đến quan hệ song phương của hai nước. Bà Trần Dương Nga, vợ ông Trịnh Xuân Thanh, đã ra tòa thượng thẩm Berlin làm nhân chứng vào ngày 7 tháng 5 năm 2018. Tại tòa, bà Nga đã khai ra tên một người có liên quan đến vụ bắt cóc chồng bà tên là Đào Quốc Oai. Nhà báo Lê Trung Khoa của tờ Thời báo bằng tiếng Việt tại Berlin có mặt tại tòa cho biết. Hôm nay trong phiên tòa, chị Nga, vợ ông Trịnh Xuân Thanh cũng đã nói về cái việc mà có ông Đào Quốc Oai là một cái người hiện nay đang trốn chạy, mà ông ấy sống ở Hải Phòng, có quan hệ rất mật thiết với cả an ninh Việt Nam, và đặc biệt là chị cũng nói rằng là ông ấy có cái quan hệ thân thiết với cả Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm. Ông Tô Lâm được cho là đã có mặt tại Bratislava, thủ đô nước Slovakia vào năm ngoái, khi ông Trịnh Xuân Thanh bị bắt cóc. Blogger Bùi Thanh Hiếu hiện sống tại Đức cũng có mặt tại phiên tòa, thì nói rằng bà Nga đã khai ra rằng trước đây ông Đào Quốc Oai là một nhân viên an ninh Việt Nam. Cũng theo lời bà Nga, được ông Lê Trung Khoa trích dẫn, thì ông Đào Quốc Oai là một người giàu có sống tại Cộng hòa Czech, đã dùng xe hơi đắt tiền chở ông Đường Minh Hưng, một viên tướng an ninh Việt Nam từ Đức trở về Praha sau khi thực hiện xong vụ bắt cóc. Một nhân vật khác có liên quan đến ông Trịnh Xuân Thanh là ông Vũ Đình Duy cũng có mặt tại tòa với tư cách nhân chứng. Ông Lê Trung Khoa thuật lại lời khai của ông Duy
về ông Đào Quốc Oai như sau. Và trong cái phiên tòa, anh Duy cũng tiết lộ rằng là ông Đào Quốc Oai là ông có cổ phần trong khu chợ Sapa của người Việt ở Praha. Mà khu chợ này là hiện nay theo chúng tôi được biết đấy là do cái quản lý của ông Hoàng Đình Thắng. Và ông Hoàng Đình Thắng thì lại là có cái thông tin là ông ấy đang nằm trong Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, là một cơ quan của gần như là của Đảng Việt Nam ở bên này. Theo những thông tin mà ông Lê Trung Khoa và ông Bùi Thanh Hiếu có được, thì ông Đào Quốc Oai có một cơ sở làm ăn lớn tại cảng Hải Phòng ở Việt Nam. Về phần nhân chứng Vũ Đình Duy, ông không phải là một nhân vật xa lạ trong vụ án Trịnh Xuân Thanh tại Việt Nam. Ông Duy từng làm giám đốc một công ty thuộc Tập đoàn Dầu khí Việt Nam, đã bỏ trốn và bị nhà nước Việt Nam phát lệnh truy nã quốc tế. Tuy vậy, một điều đáng ngạc nhiên là ông Vũ Đình Duy đã nhiều lần đến Sứ quán Việt Nam tại Đức mà không bị bắt. Ông Lê Trung Khoa thuật lại những gì ông Vũ Đình Duy khai tại tòa. Trong cái thông tin mà chúng tôi vừa nhận được thì ông Vũ Đình Duy đã nhiều lần đến Đại sứ quán Việt Nam tại Berlin. Ông ấy khai rằng ông đến đó mà mặc dù trước đó đã có cái lệnh truy nã ông ấy tại Việt Nam. Bà Trần Dương Nga còn khai rằng trước khi chồng bà bị mất tích, trong một lần đi chơi golf, họ đã nhận thấy một nhóm người Việt Nam theo dõi họ, và họ cho rằng nhóm người này thuộc cơ quan tình báo Việt Nam. Trong nhóm người này có một nhân vật đặc biệt, có biệt danh là Sơn Điền, có tiếng tại cộng đồng người Việt tại Đức là có quan hệ với những đường dây tội phạm. Tờ Thời báo của ông Lê Trung Khoa có công bố một bức ảnh ông Sơn Điền chụp chung với vị đại sứ Việt Nam tại Đức là ông Đoàn Xuân Hưng. Sau khi xảy ra vụ bắt cóc ông Trịnh Xuân Thanh vào năm 2017, ông Đặng Xương Hùng, nguyên là nhân viên ngoại giao Việt Nam tại Thụy Sĩ, hiện tị nạn chính trị tại đây, cho chúng tôi biết về hoạt động của Cơ quan An ninh Việt Nam tại các cộng đồng người Việt tại hải ngoại. Là họ muốn thâm nhập được vào những tổ chức có chút gì ảnh hưởng đến Việt Nam, cộng đồng người Việt này, rồi các tổ chức người Việt có chiều hướng chống lại chính quyền trong nước này. Theo ông Bùi Thanh Hiếu quan sát, thì Cơ quan An ninh Việt Nam đã có một mạng lưới tại các cộng đồng người Việt tại Đông Âu xây dựng từ nhiều năm trước đây. Lực lượng an ninh của Việt Nam họ có thể cài cắm, họ thể đưa người ra đây từ nhiều năm trước và họ cho hoạt động những cái lớp vỏ bọc như chủ doanh nghiệp, rồi là chuyển hàng hoặc là gửi tiền, và họ cần sử dụng đến những cái việc khi làm mà họ cần. Có thể là hàng ngày họ vẫn cũng thu thập thông tin của những cái người mà có quan điểm chống đối với nhà nước Việt Nam, rồi họ thu thập những cái thông tin đấy thì họ gửi về cho cơ quan an ninh Việt Nam. Và khi cần ví dụ việc mà cần thiết để mà khủng bố, bắt cóc, dùng đến vũ lực như thế này thì họ cũng sẵn sàng họ ra tay. Những cái người mà có tiềm năng về kinh tế hoặc là họ có những cái vai trò mà kinh doanh ở trong cộng đồng, họ có nhiều mối làm ăn ấy, thì những cái nguồn lợi lớn như thế này thì họ chịu cái sự nhờ vả hoặc là cái sự mà chỉ đạo của chính phủ quyền Việt Nam, cộng sản Việt Nam là cái điều đó mình là tất nhiên thôi. Chúng tôi có đặt câu hỏi với ông Đặng Xương Hùng về sự xâm nhập của Cơ quan An ninh Việt Nam tại các cộng đồng người Việt ở các quốc gia phương Tây. Theo tôi thì những cơ hội mà xâm nhập của an ninh phía Việt Nam vào những cái cộng đồng ở các nước Đông Âu thì nó lớn hơn nhiều so với lý do như thế. Vì sao, tại sao nó bắt tại Đức mà đưa về Tiệp là như vậy, đưa về Tiệp rồi mới dễ đưa về Việt Nam là như vậy. Cộng đồng người Việt tại các quốc gia cộng sản cũ tại Đông Âu đã được hình thành từ những du học sinh, công nhân hợp tác lao động ra đi từ miền Bắc cộng sản trong thời chiến tranh Việt Nam và từ Việt Nam sau khi người cộng sản kiểm soát hết đất nước sau năm 1975. Trái lại, cộng đồng người Việt tại các quốc gia phương Tây như Mỹ, Pháp, Úc có đại đa số là những người ra đi từ miền Nam Việt Nam sau năm 1975, với một số rất đông vượt biên bằng đường biển. Ông Đặng Xương Hùng nói tiếp. Theo cái đà của cái việc mà hình ảnh của Cộng sản Việt Nam ngày càng xuống thấp, cũng như là những yếu kém của Đảng Cộng sản Việt Nam, nó đã làm cho những khả năng thâm nhập đó ngày càng yếu. Tôi cũng có một cái ý rằng là thế này, ngay cả nhân vật mà có thể đã bị cài cắm ấy, là họ cũng đã nghĩ đến cái việc là cứ giữ cái vai trò đó thôi, nhưng mà tình hình thay đổi thì họ cũng thay đổi theo. Từ San Jose, thành phố có người Việt sinh sống lớn nhất bên ngoài Việt Nam, nghị viên Lân Diệp nói với chúng tôi rằng cộng đồng người Việt tại hải ngoại gây ra nhiều sự khó chịu cho chính phủ Hà Nội, nên họ chắc chắn phải có những người gọi là nằm vùng trong các cộng đồng ở hải ngoại. Khi nói về việc Cơ quan An ninh Việt Nam cài người vào các cộng đồng người Việt tại hải ngoại, ông Bùi Thanh Hiếu nói rằng họ đang tìm cách tác động đến thế hệ người Việt sinh ra và lớn lên tại nước ngoài. Ông Lân Diệp cũng cho rằng đây là một mối lo lắng lớn của ông. Cái đó là một cái mối quan ngại của cá nhân tôi cũng như cộng đồng Việt Nam tại hải ngoại. Cái vấn đề quan trọng ở hải ngoại này là về lâu về dài là giữ gìn cái tiếng Việt này để mà những bạn trẻ ở đây họ thạo tiếng Việt, họ hiểu được dù không sống trải qua những cái
lịch sử của Việt Nam, nhưng mà họ vẫn đọc được, họ vẫn hiểu được và họ vẫn cảm được những cái bài thơ, những cái hồi ký của những thế hệ trước ghi lại. Và từ cái đó thì có cái căn bản để mà mới hiểu được cái chính quyền Việt Nam hôm nay như thế nào và mới đối phó được trong tương lai. Trở lại phiên tòa tại Đức, sau những tình tiết do các nhân chứng khai ra về những quan hệ rất cụ thể của các viên chức an ninh Việt Nam cũng như mạng lưới của họ trên đất Đông Âu, Chính phủ và Bộ Công an Việt Nam không có lời bình luận nào cho đến ngày 8 tháng 5 năm 2018. Liên quan đến vụ bắt cóc Trịnh Xuân Thanh, một cố vấn gốc Việt của Thủ tướng Slovakia, người được hứa hẹn bổ nhiệm làm đại sứ nước này tại Hà Nội, là một trong 4 giới chức Slovakia có mặt trong cuộc họp với các đối tác Việt Nam tại khách sạn Boric ở Bratislava, thủ đô của Slovakia. Theo tờ TASS, ông Lê Hồng Quang là một cựu du sinh ở Slovakia. Sau khi tốt nghiệp vào những năm 80, ông Quang mở một công ty du lịch, rồi trở thành người đứng đầu phòng thương mại Slovakia Việt Nam. Ông Quang có quốc tịch Slovakia và đã làm việc cho chính phủ Slovakia nhiều năm. Ông từng giữ vai trò cố vấn cho cựu Thủ tướng Robert Fico trong lĩnh vực ngoại thương. Sau khi Slovakia mở đại sứ quán tại Hà Nội, thì ông trở thành tham tán thương mại đại sứ quán nước này tại Việt Nam. Tuần trước, báo Đức loan tin Việt Nam có thể đã sử dụng máy bay của Slovakia để vận chuyển cựu lãnh đạo của tập đoàn dầu khí bị Việt Nam truy nã. Phía Đức nói ông Thanh bị bắt cóc tại một công viên ở Berlin hồi tháng 7 năm ngoái khi đang xin tị nạn tại đây. Còn Hà Nội khẳng định ông này tự ra đầu thú. Theo tờ TASS, chuyến bay chở 4 người, bao gồm Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam, Trung tướng Đường Minh Hưng, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh, một quan chức an ninh cấp cao và một người hộ tống, đã từ Paris hạ cánh xuống sân bay Praha ở thủ đô Cộng hòa Séc vào ngày 26 tháng 7 năm 2017. Theo lịch trình, các quan chức Việt Nam sẽ đến Vienna, Áo, rồi từ đó sang Bratislava, thủ đô của Slovakia, để làm việc với Bộ Nội vụ nước này. Tuy nhiên, lịch trình này đã bất ngờ thay đổi vào ngày cuối trước khi cuộc họp diễn ra, khi Slovakia đã chuẩn bị sẵn sàng xe limousine để đón các quan chức Việt Nam. Phía Việt Nam nói muốn được đón tại Praha để sau đó bay tới Moscow ở Nga vì Bộ trưởng Tô Lâm có cuộc họp tiếp theo tại đây. Do đó, Slovakia đã cung cấp cho phái đoàn Việt Nam chiếc chuyên cơ Airbus A319 của chính phủ để phục vụ cho việc đi lại. Báo chí Đức nói ông Thanh đã bị bắt vào một chiếc xe VW 7 chỗ ngồi vào ngày 23 tháng 7 năm 2017 tại một công viên ở Berlin. 3 ngày sau khi ông Thanh bị bắt cóc, 4 giới chức Việt Nam đã bay từ Praha đến Bratislava trên chiếc Airbus A319 của chính phủ Slovakia. Các quan chức hai bên đã có một cuộc họp tại khách sạn Boric. Vào thời điểm này, các nhà điều tra tin rằng ông Thanh vẫn đang có mặt tại châu Âu. Trong khi đó, hệ thống định vị trên chiếc xe được cho là chở những người đàn ông Việt Nam tham gia vào vụ bắt cóc đã đậu ngay gần khách sạn của chính phủ. Nhật báo TASS đưa tin, tại cuộc họp với các quan chức Việt Nam ở khách sạn Boric có sự hiện diện của Bộ trưởng Bộ Nội vụ Robert Kalinak, người đã từ chức của Slovakia, 2 bộ trưởng khác và một người Việt Nam tên là Lê Hồng Quang. Tuy nhiên, vai trò của giới chức gốc Việt này cụ thể ra sao trong cuộc họp lại không được nêu rõ. Vào tháng 8 năm ngoái, sau khi đại sứ Slovakia Igor Pakulak kết thúc nhiệm kỳ tại Hà Nội, ông Quang đã được giao làm đại biện lâm thời của sứ quán Slovakia tại Việt Nam. Báo chí Việt Nam đưa tin, ông Quang sẽ sớm được bổ nhiệm làm đại sứ Slovakia tại Hà Nội, theo lời khẳng định của Thủ tướng Peter Pellegrini với Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong chuyến thăm Việt Nam hồi tháng 11 năm ngoái. Theo tờ TASS, ông Lê Hồng Quang chính là người đứng đằng sau mối quan hệ tốt đẹp giữa Slovakia và Việt Nam. Vẫn theo nhật báo này, kể từ khi ông Lê Hồng Quang trở thành nhà ngoại giao đứng đầu tại Hà Nội, thì một mối nghi ngờ mới nổi lên. Bất cứ ai muốn nhận được thị thực du lịch ở Slovakia đều phải trả 3.000 euro. Mức phí này được cho biết còn cao hơn nhiều nếu muốn xin visa đi lao động ở Slovakia. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao của Slovakia từng bác bỏ cáo buộc này, theo tờ Slovak Spectator. Sau khi bị truyền thông cáo buộc tiếp tay cho Việt Nam trong vụ bắt cóc ông Thanh, chính phủ Slovakia lên tiếng phủ nhận có đóng bất cứ vai trò nào trong vụ việc này. Bộ trưởng Nội vụ Kalinak
khẳng định không có tên của người bị bắt cóc trong danh sách hành khách trên máy bay. Reuters tuần trước đưa tin rằng Bộ Ngoại giao Slovakia hôm 3 tháng 5 đã triệu tập đại sứ Việt Nam lên làm việc để làm rõ. Tờ TASS nói không thể tìm thấy bất cứ thông tin nào về cuộc họp của Bộ trưởng Công an Việt Nam tại Moscow, vốn là lý do dẫn đến việc Slovakia cho các quan chức Việt Nam mượn máy bay. Ông Thanh xuất hiện trở lại trên truyền hình Việt Nam vào ngày 3 tháng 8. Trong các bản tin nói ông tự nguyện ra đầu thú. Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Xây lắp Dầu khí Việt Nam bị cáo buộc cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng và tội tham ô tài sản. Ông Thanh đã bị tuyên 2 bản án 14 năm tù và chung thân, và ông đã kháng án. Tuy nhiên, theo luật sư Nguyễn Văn Quynh, người bào chữa cho ông Thanh, cho Reuters biết, cựu quan chức này đã rút đơn và cho hay thân chủ của mình không có vấn đề về sức khỏe. Luật sư Quynh nói với Reuters rằng, lần cuối cùng tôi gặp ông ấy vẫn khỏe mạnh, nhưng không giải thích gì thêm. Hiện phiên tòa xét xử những người tham gia và có liên quan đến vụ bắt cóc Trịnh Xuân Thanh vẫn diễn ra tại Đức. Trong phiên xét xử ngày 7 tháng 5, ngoài Nguyễn Hải Long, người bị cáo buộc là mật vụ tham gia trực tiếp vào vụ bắt cóc, còn có sự hiện diện của bà Trần Dương Nga, là vợ của ông Trịnh Xuân Thanh.